Chiếc tàu lại thầy quay nó mới ok. Để thầy quay chiếc tàu. Sông này có nước xấu quá. Đây có một sông thiên đường. Wow. Xung quanh là tờ mà cả xung quanh. Số không thầy dọn mua trước đây không? Dòng sông. Đây là thành phố cổ, những chú ngựa, thằng nghiệp những chú ngựa này quá, phải chở đi nặng nhọc, nó ghép mua gì Phúc Thanh thôi.